Quý vị và các bạn thân mến, Trúc Lâm là tên gọi một thiền phái Phật giáo do vua Trần Nhân Tông trị vì từ năm 1278 đến 1293 sáng lập. Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Viện Hàn Lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, việc ra đời thiền phái Trúc Lâm đã kết thúc thời kỳ các tông phái Phật giáo Việt Nam do người nước ngoài sáng lập, chứng minh Phật giáo đã thực sự bắt rễ tại Việt Nam, thực sự được người Việt Nam đương thời tiếp thu và phát triển, tạo nên nền Phật giáo Việt Nam mang đậm bản sắc dân tộc. Thiền viện Trúc Lâm với diện tích khoảng 20 ha là một phần trên ngọn núi Phụng Hoàng, ngọn núi đẹp nhất khu vực thắng cảnh Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt. Thiền viện Trúc Lâm Đà Lạt được khởi công xây dựng từ năm 1993 đến năm 1994 thì hoàn thành, dựa trên ý tưởng thiết kế và quy hoạch của Hòa Thượng Thiền sư Thích Thanh Từ. Công trình được thiết kế bởi hai kiến trúc sư Vũ Xuân Hùng và Trần Đức Lộc, trong đó có sự đóng góp ý kiến quan trọng của cố kiến trúc sư nổi tiếng Ngô Viết Thụ, người đã có rất nhiều công trình kiến trúc nổi tiếng như Dinh Độc Lập, chợ Đà Lạt, vân vân. Hiện nay người trụ trì Thiền viện Trúc Lâm Đà Lạt là Thượng tọa Thích Thông Phương. Ngài là một trong những đại đệ tử của Hòa Thượng Thích Thanh Từ. Thiền viện Trúc Lâm Đà Lạt gồm 18 hạng mục chính, chia làm hai khu vực ngoại viện và nội viện. Khu vực ngoại viện bao gồm các công trình như chánh điện, hồ Tịnh Tâm, lầu chuông, gác trống, tổ đường, vân vân. Khu nội viện bao gồm hai khu vực riêng biệt. Đây là nơi tu học của các sư tăng và sư ni tại thiền viện. Nếu đi từ Hồ Tuyền Lâm, du khách có thể men theo con đường nhỏ với 140 bậc thang lát đá dài khoảng 500 m, vượt qua 3 cổng tam quan mới vào được khu chánh điện của thiền viện. Khu chánh điện có diện tích 192 m². Bên trong chánh điện thờ tự rất đơn giản nhưng mang ý nghĩa quan trọng trong Phật giáo. Trên bàn thờ ở giữa là tượng Phật Thích Ca cao 2 m, tay cầm hoa sen đưa lên. Hai bên bức tượng Phật là bức họa Bồ Tát Văn Thù cởi sư tử và bức Bồ Tát Phổ Hiền cởi voi trắng 6 ngà. Phía trên chính điện có các bức phù điêu khắc họa hình ảnh về 8 tướng thị của Đức Phật và các bao lam án thờ bằng gỗ được chạm khắc rất tinh xảo. Trần mái của chánh điện được lợp bằng mái ngói men sáng, mái ngói uốn cong thanh thoát, tạo nên nét khiêm cung của người Việt và nét thanh thoát của nhà thiền. Bên ngoài sân điện, bên trái của sân là gác trống và bên phải lầu chuông được chạm khắc các hình tượng rất tinh xảo. Bên trong có một quả chuông nặng 1,1 tấn được đúc ở Huế mang vào. Đứng trước thiền viện Trúc Lâm Đà Lạt, du khách có thể nhìn xuống Hồ Tuyền Lâm soi bóng rừng thông tuyệt đẹp. Phía trước chánh điện, gần lối đi xuống Hồ Tuyền Lâm là hồ Tịnh Tâm. Đây là một hồ nước nhân tạo, xung quanh hồ là những hàng cây liễu rủ bóng, được nuôi thả các loài cá và rùa, trông rất thanh bình theo phong cách nhà Phật. Điểm nhấn được yêu thích nhất của khu thiền viện Trúc Lâm Đà Lạt đó là vườn hoa phía trước chánh điện. Vườn hoa rất đẹp, được trồng nhiều loại hoa quý như thiên điểu, sim úc, phù dung, cẩm tú cầu, túy điệp, vân vân. Tất cả các loại hoa này đều được các tăng ni sưu tầm và tự ươm tại khu vực bên trong khu nội viện. Vào năm 2015, thiền viện Trúc Lâm Đà Lạt đã hoàn thiện thêm hai công trình mang ý nghĩa lớn, đó là khu tháp thờ Xá Lợi Phật và khu ngũ lầu thờ tượng Phật Thích Ca, được làm từ ngọc bích và vàng do các Phật tử Thái Lan dâng tặng.